Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ đấu phá thương khung nhé. Bích lục hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm nhanh chóng tiêu thất, hướng về phía Lâm Tu Nhai còn đang đờ người ra mỉm cười nói, đa tạ Lâm học trường. Dè dặt quay đầu qua một bên di ra, Lâm Tu Nhai cười khổ một tiếng, tuy rằng bích lục hỏa diễm kia vẫn chưa chạm vào da thịt hắn, nhưng hắn vẫn có thể cảm giác được, nếu bàn tay Tiêu Viêm tiến tới một chút nữa thôi e rằng chỉ trong nháy mắt hắn sẽ bị hỏa diễm kinh khủng kia thiêu đốt thành một đám tro tàn. Gia hỏa này thật quá biến thái, chỉ có 2 năm không gặp đã mạnh mẽ đến mức này. Lâm Tu Nhai thu lại đấu khí trên cơ thể thở dài than. Lúc trước hắn cho rằng tốc độ tu luyện của bản thân đã có chút không tệ, không nghĩ tới lại không đỡ nổi một hiệp với Tiêu Viêm, vì thế khiến tinh thần hắn có chút sa sút. Vì ta có dị hỏa nên mới chiếm được tiện nghi mà thôi, Lâm học trưởng cũng không nên hạ thấp bản thân. Tiêu Viêm cười vỗ vỗ vai Lâm Tu Nhai, chợt quay đầu nhìn mọi người đang đứng đông nghịt xung quanh cười dài nói, chư vị nhìn chưa đủ sao? Nghe được lời nói này của Tiêu Viêm, mọi người xung quanh vừa rồi mới cười nhạo hắn, trong lòng đã không còn chút hoài nghi về trận đại chiến năm đó. Lấy thực lực mạnh mẽ như Lâm Tu Nhai mà trong tay Tiêu Viêm không có chút sức phản kháng, cho nên nói hắn đánh bại đấu hoàng cường giả dĩ nhiên là cũng có khả năng. Tiêu Viêm cùng Lâm Tu Nhai lần thứ 2 đi lên đài cao, nhìn vẻ mặt ngạc nhiên của Tô Thiên đang đứng trước mặt không khỏi phì cười hỏi, như thế nào? Có thể nhìn ra cấp bậc hiện giờ của ta chưa? Tô Thiên trầm ngâm vuốt vuốt chòm râu, đến một lát sau mới chậm rãi nói, ta thấy khi nãy, lúc ngươi thi triển thân pháp có tiết lộ ra chút khí tức, nói ra chắc hẳn bây giờ ngươi đã là đỉnh cấp đấu vương. Lúc trước dựa vào thực lực cấp bậc này muốn đánh bại Lâm Tu Nhai trong một chiêu thì việc này hầu như là không có khả năng. Bất quá cái loại bích lục hỏa diễm trên tay ngươi này lại là thứ đặc biệt quỷ dị. Nói xong lời cuối cùng, sắc mặt Tô Thiên thoáng có chút ngưng trọng. Bởi vì thời điểm nhìn thấy bích lục hỏa diễm trước đó, ngay cả hắn cũng lờ mờ cảm giác được chút nguy hiểm. Cảm giác nguy hiểm này mỏng manh như tơ nhện nhưng lại đặc biệt rõ ràng, tình huống này có chút gì đó khiến hắn như bị mê hoặc. Hắn cũng không phải chưa từng gặp qua dị hỏa, có thể coi như Hàn Phong với sức mạnh điều khiển dị hỏa cũng chỉ gây cho hắn chút kiêng kỵ, nhưng tuyệt đối không xuất hiện cảm giác như thế này. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, bích lục hỏa diễm này là dung hợp thanh liên địa tâm hỏa cùng vẫn lạc tâm viêm mà hình thành ra hỏa diễm mới. Một loại dị hỏa đã cực kỳ cường hãn, đừng nói tới lưỡng trùng dị hỏa dung hợp lại làm một. Lúc trước đây dây dưa với Mỹ Đỗ Toa nữ vương trên mặt đất, thực lực của nàng ai nấy đều đặc biệt kiêng kỵ, cho thấy sự mạnh mẽ của hỏa diễm này hẳn là có chút kinh nhân. Ngay khi trong lòng Tiêu Viêm đang nghĩ đến Mỹ Đỗ Toa, một đạo năng lượng thất sắc quang mang đột nhiên từ trên trời lao xuống, cuối cùng giống như một con rắn đang dạo chơi hướng về Tiêu Viêm giễu cợt rồi lao đi, ngay cả không gian nơi thất luyện đi qua đều phát sinh từng đợt âm hưởng chói tai. Thất sắc năng lượng vừa xuất hiện, Tiêu Viêm đã phát hiện ra, lập tức khẽ cau mày, nữ nhân này vậy mà chưa bỏ ý định sao? Ngay thời điểm Tiêu Viêm phòng ngự chuẩn bị động thủ, đồng thời Tô Thiên ở bên cạnh cũng tức khắc phát hiện ra công kích bất thình lình này, sắc mặt hơi đổi, tay áo bào vung lên, đấu khí hùng hồn dũng mãnh tuôn ra, rốt cuộc cùng đạo thất sắc năng lượng kia hung hăng đối đầu va chạm cùng một chỗ. Nhất thời một tiếng nổ to rõ vang lên trên bầu trời giống như sấm sét. Nếu các hạ đã đến, cần gì phải lén lút giấu đầu lòi đuôi như vậy? Tô Thiên ngẩn nhìn bầu trời trong sáng quát lạnh một lời. Lúc trước khi Tiêu Viêm xuất hiện, hắn mơ hồ cảm giác được có một cổ khí tức cực kỳ cường hãn cũng xuất hiện theo, bất quá lấy thực lực của hắn, dĩ nhiên là khó khăn để xác định khí tức kia tột cùng là ở phương vị nào. Mãi cho đến thời điểm trước đó, lúc năng lượng thất sắc kia bạo phát thì hắn mới thực sự xác định được. Đối chọi bạo phát bất thình lình xảy ra như vậy khiến vô số học viên trên sân rộng đều ngạc nhiên ngẩng đầu nhìn lên, bất quá bầu trời chỉ là trống không, không hề có dù chỉ là nửa cái thân ảnh. Không lâu sau khi tiếng quát của Tô Thiên hạ xuống, trên bầu trời không gian hơi chấn động, chợt một thân ảnh mềm mại uyển chuyển từ hư không thần kỳ hiện ra, đôi mắt hẹp dài yêu mị thờ ơ đảo qua biển người phía dưới. Mà bất kể là ai bị ánh mắt yêu dị đầy dẫy sự dụ hoặc nhìn phải đều không thể khống chế được nhịp đập loạn xạ của trái tim, thậm chí ngay cả trên mặt cũng hiện ra sắc đỏ bừng. Con người lãnh đạm chậm rãi chuyển động, cuối cùng dừng lại trên người Tô Thiên đang đứng bên cạnh hắc bào thanh niên, sát ý lạnh lẽo xẹt qua trong mắt, vòng eo tinh tế như thủy xà xoay một cái, thân hình lập tức lao xuống, gần như trong chớp mắt đã xuất hiện gần bên cạnh Tiêu Viêm. Cánh tay nhỏ nhắn xoay tròn, năng lượng thất sắc khổng lồ hiện ra, cuối cùng kình phong hỗn loạn như bài sơn đảo hải, hướng về Tiêu Viêm hung hăng phách tới. Đây là nội viện, với tư cách hiện giờ của các hạ có đúng hay không khi quá mức kiêu ngạo như vậy? Nhìn mỹ nhân với thân thể yêu mị không những không đáp lời mà còn hướng Tiêu Viêm phát động công kích lần thứ 2, sắc mặt Tô Thiên nhất thời trầm xuống. Thân hình chợt lóe lên ngay lập tức xuất hiện ngay tại trước mặt Tiêu Viêm, bàn tay già nua hơi run lên, bất chợt cùng cánh tay nhỏ nhắn giống như bạch ngọc kia đối trường. Oanh, song trường tiếp xúc, một cuồng phong hỗn loạn nổ ầm ầm bạo phát bùng lên, từng đạo cánh tay trắng kiện cái khe, từng đạo cánh tay trắng kiện cái khe, tại chu vi này chấn động trong ánh mắt, giống như mạng nhện giống nhau, cấp tốc kéo dài ra, trải rộng toàn bộ đài cao. Cuồng phong quét ra khiến cho mọi người xung quanh ngã nghiêng ngã ngửa, bên cạnh Tô Thiên, ngoại trừ thân hình Tiêu Viêm không chút xê dịch, còn lại tất cả mọi người thì hoặc ít hoặc nhiều đều bị đẩy lui về phía sau mấy bước. Bành, song trường tiếp xúc trong nháy mắt rồi phân ra giữa thanh âm trầm muộn, thân ảnh mịn màng tinh tế đến thần kỳ kia mạnh mẽ lao ngược trở lại giữa không trung, bàn chân trên hư không lui lại đến vài chục bước mới đứng vững lại. Mà ngược lại thì Tô Thiên cũng lui lại phía sau mấy bước, mỗi lần đặt chân xuống đều lưu lại trên mặt sàn cứng rắn một vết chân sau đến nửa thốn.
hiển nhiên đối bính lần này, lực lượng hai người là ngang nhau. Cùng nữ nhân thần bí kia chính diện đối kháng một kích, trên khuôn mặt Tô Thiên nét ngưng trọng càng thêm dày đặc. Từ trong lần giao thủ ngắn ngủi này hắn có thể cảm thấy được đối phương không ngờ cũng là một đấu tông cường giả. Các hạ đến tột cùng là người phương nào, xin mời báo danh tính ra. Phía trên bầu trời, nữ tử kia đứng lơ lửng giữa hư không, hồng quần phất phới, bó sát người làm lộ ra những đường cong dụ hoặc không gì có thể sánh bằng, gương mặt đẹp đẽ, nhan sắc lạnh lùng lay động lòng người. Nhưng chính cỗ băng lãnh này lại khiến không ít người trên quảng trường rộng rãi trong lòng âm thầm nóng bỏng. Nữ tử như vậy quả thực đối với nam nhân có lực sát thương không nhỏ. Mỹ Đỗ Toa nữ vương làm sao chịu nói ra danh xưng cao quý của mình, dung nhan hiện ra vẻ kiêu ngạo thậm chí khiến cho Tô Thiên hơi có chút ngẩn ngơ, còn những học viên chưa từng trải thì miễn phải nói, cũng có một ít người định lực kém cỏi âm thầm nuốt nước bọt. Mục đích của ta là Tiêu Viêm, không liên quan gì đến ngươi. Mỹ Đỗ Toa nữ vương lạnh lùng nhìn Tiêu Viêm, đôi môi đỏ mọng hé mở phát ra âm thanh trong trẻo mà tê dại là cho không ít người đều cảm thấy như các đầu khớp xương nhũn ra. Nghe được lời này của Mỹ Đỗ Toa nữ vương, tất cả mọi ánh mắt đều tập trung lên trên người Tiêu Viêm, trong ánh mắt kinh ngạc vô cùng cũng ẩn chứa chút hâm mộ cực kỳ. Có thể bị một nữ nhân như vậy tìm tới chỉ đích danh là trong mấy năm nay khinh thường người ta, cũng là một niềm vinh quang không nhỏ. Người quen biết với nàng sao? Tô Thiên nhướng mày quay qua Tiêu Viêm thấp giọng hỏi. Có chút liên quan, Tiêu Viêm cười gượng trả lời, nhưng lại không có nói rõ. Dù sao hắn đương nhiên không có khả năng nói rõ cho Tô Thiên hiểu, nếu không cẩn thận thì chẳng khác gì tự rước thêm phiền toái từ nữ nhân kia. Ai, gia hỏa người thế nào mà toàn rước lấy những tên phiền toái, nữ nhân này dĩ nhiên cũng là đấu tông cường giả. Nếu thực sự động thủ ta cũng không nắm chắc đánh lui nàng. Tô Thiên rất đau đầu nói, không nghĩ Tiêu Viêm vừa xuất hiện lạ mang theo phiền phức đến bậc này cho bọn hắn. Phóng mắt nhìn khắp đại lục thì đấu tông cường giả cũng đã là tồn tại cực kỳ cường hãn. Tiêu Viêm cũng cười khổ một tiếng, ngẩng đầu nhìn về hướng Mỹ Đỗ Toa nữ vương bất đắc dĩ nói, người đến tột cùng là muốn thế nào? Người đã tự do, người nên mau chóng quay về nơi ấy đi. Nghe vậy Mỹ Đỗ Toa nữ vương nhất thời có cảm giác giận bề ngực, tên hỗn đản này gây ra sự tình thế này rồi, vậy mà còn làm vẻ mặt sốt ruột đối với mình, nói mình muốn thế nào? Chờ giết ngươi xong ta tự nhiên sẽ quay về. Ha ha, vị bằng hữu này, Tiêu Viêm là người của nội viện chúng ta. Nếu có hiểu lầm gì thì ngồi xuống nói chuyện, hà tất phải động đến tay chân. Tô Thiên cười ha hà nói, đối mặt với một đấu tông cường giả hắn tự nhiên không thể biểu hiện thái độ cường ngạnh. Đối với lời nói của Tô Thiên, Mỹ Đỗ Toa nữ vương lại không thèm quan tâm nói chuyện lý lẽ, đôi mắt tràn ngập sự dụ hoặc nhìn Tiêu Viêm chằm chằm. Một lát sau mới lạnh lùng nói, đừng tưởng rằng có đấu tông cường giả che chở ngươi thì ta không giết ngươi được. Ta không tin là hắn có thể đi theo bên cạnh ngươi cả đời. Nói xong lời này thân hình Mỹ Đỗ Toa nữ vương chợt lóe lên, hóa thành một đạo lưu quang hướng về phía ngoài nội viện nhanh chóng lao đi, chỉ trong nháy mắt đã tiêu thất không thấy nữa. Vẻ mặt bất đắc dĩ nhìn Mỹ Đỗ Toa nữ vương đã đi xa, Tiêu Viêm không nhịn được vỗ vỗ trán, cảm giác rất đau đầu. Không phải mọi người vẫn nói là nếu nữ nhân đã thất thân với ai đó thì cho dù không ngoan ngoãn phục tùng kẻ đó chi ít cũng có chút cảm tình phức tạp sao? Vì sao nữ nhân này tựa hồ đối với hắn chỉ biết đòi chém đòi giết vậy? Giết hắn chẳng lẽ có thể cải biến chuyện nàng bị hắn chiếm tiện nghi thật sao? Tiểu tử ngươi đó, hiện tại thì tốt rồi, bị một đấu tông cường giả để mắt đến, e rằng ngày sau hiểu được thế nào là trăm đắng ngàn cay. Thật là phiền phức a. Tô Thiên thở dài một hơi, bị đấu tông cường giả để mắt quan sát không có thể có chuyện gì tốt được. Tiêu Viêm buông thõng hai tay, chợt làm như suy nghĩ điều gì, có chút xấu hổ nói, còn có chuyện phiền toái khác quên chưa nói cho ngươi. Tô Thiên ngẩn người ra, chợt cau mày hỏi, lại làm sao nữa? Ngươi đừng nói đắc tội với đấu tông cường giả không chỉ có một người. Không phải như vậy, khóe miệng Tiêu Viêm nở một nụ cười, ngượng ngùng nói, chuyện là ta không cẩn thận nên đem vẫn Lạc Tâm Viêm luyện hóa rồi, nói cách khác là sau này sợ rằng tác dụng để thăng tốc độ tu luyện của Thiên Phần Luyện Khí Tháp không còn bao nhiêu. Tô Thiên con mắt nháy liên hồi, một lát sau đầu óc nhất thời cảm thấy choáng váng. Điều này đúng là tai họa lớn. Đại trưởng lão, lửa tại trung tâm Thiên Phần Luyện Khí Tháp đích thật đang từ từ yếu bớt, theo tốc độ này, sợ là không lâu nữa sẽ hoàn toàn tiêu thất. Trong một góc đại sảnh, Tô Thiên nghe được kết quả tra xét của một gã trưởng lão, biểu tình trên khuôn mặt nhất thời trở nên đặc sắc, quay đầu nhìn Tiêu Viêm bộ dáng tươi cười mỉa mai bên cạnh, hung hăng cắn răng, một lát sau, tinh thần lại là bất đắc dĩ sa sút xuống, trong lòng cười khổ một hồi, không nghĩ tới dị hỏa không những bị cướp đi, mà lại còn bị người này trực tiếp luyện hóa. Tầm quan trọng của Thiên Phần Luyện Khí Tháp, đối với nội viện mà nói, tự nhiên là to lớn không tưởng tượng được, nếu không cũng sẽ không khiến bọn người Tô Thiên thể sống chết thủ hộ, bất quá hiện giờ theo vẫn là Tâm Viêm tiêu thất, vậy hiệu quả để thăng tốc độ tu luyện kia cũng sẽ từ từ yếu bớt, thậm chí tiêu tán, như vậy mà nói, sự tồn tại của Thiên Phần Luyện Khí Tháp cũng sẽ không còn bao nhiêu ý nghĩa. Mà mất đi Thiên Phần Luyện Khí Tháp, hệ thống bồi dưỡng đào tạo cường giả kia, có thể cũng vì vậy mà bị phá vỡ, hậu quả tính ra chính là có chút nghiêm trọng. Bầu không khí trong đại sảnh có chút yên lặng, nhìn thấy đại trưởng lão sa sút tinh thần như vậy, thần tình các vị trưởng lão cũng hiện lên vẻ bất đắc dĩ, hiện giờ vẫn là Tâm Viêm đã bị Tiêu Viêm luyện hóa, làm sao hắn chịu giao trả. Hơn nữa dù Tiêu Viêm có là một địch nhân mạnh mẽ, bắt ép lấy ra vẫn là Tâm Viêm cũng không phải là không thể được, bất qua tối nan giải là, nội viện với người kia có ân tình không nhỏ, chàng đại chiến 2 năm trước, nếu không có Tiêu Viêm đánh bại hai gã đấu hoàng cười giả, chỉ sợ nội viện sẽ bị tổn hại trầm trọng.
Cảm thụ được bầu không khí trong đại sảnh, Tiêu Viêm cũng có chút xấu hổ, nói thật, hắn đối với Tô Thiên trong lòng vẫn ôm một ít áy náy, dù sao hắn bắt đầu tiến vào Già Nam học viện, chính là do chú ý đến Vẫn Lạc Tâm Viêm, tuy rằng sau đó trong tràng đại chiến nhìn như trợ giúp nội viện một cái đại ân, nhưng mục đích thật sự lại là tận lực làm cho xác suất thu được Vẫn Lạc Tâm Viêm đại tăng. Đại trưởng lão, còn có biện pháp cứu vãn nào khác không? Tiêu Viêm cẩn thận dò hỏi, sự tình bây giờ, nếu như bắt ép hắn giao ra Vẫn Lạc Tâm Viêm, có thể là có chút quá khả năng, bất quá nếu là nội viện bởi vậy mà chịu sỉ nhục, tổn thất lớn, hắn cũng là cảm thấy một chút không tự nhiên. Hiện tại xem ra chỉ có thể nhờ ngươi trợ lực chế tạo một cái Vẫn Lạc Tâm Viêm khác, không thì thiên phần luyện khí tháp sẽ vĩnh viễn mất đi hiệu quả. Nghe Tiêu Viêm hỏi, Tô Thiên trầm mặc một hồi lâu, mới nhẹ thở dài một hơi, có chút bất đắc dĩ nói: chế tạo Vẫn Lạc Tâm Viêm. Tiêu Viêm ngẩn ra, dị hỏa còn có thể chế tạo ư? Chế tạo thứ này không khó khăn lắm, năm đó, viện trưởng đại nhân trước khi rời đi có lưu lại một vật chứa Vẫn Lạc Tâm Viêm dự phòng, chỉ cần mang một ít Vẫn Lạc Tâm Viêm quán nhập vào trong, như vậy liền khiến hiệu quả đề thăng tốc độ của thiên phần luyện khí tháp trở lại như cũ, bất quá so với trước đây mà nói, sẽ kém đi một ít. Tô Thiên liếc mắt nhìn Tiêu Viêm, nói tiếp, việc này cần ngươi trợ giúp, ngươi mang Vẫn Lạc Tâm Viêm đã bị luyện hóa phân ra một ít giao cho chúng ta, không có vấn đề gì chứ? Nghe vậy, Tiêu Viêm trong lòng lặng lẽ thở dài một hơi, vội vã gật đầu, Vẫn Lạc Tâm Viêm đã bị hắn luyện hóa thành mồi lửa căn nguyên, chỉ cần bản thân đấu khí không khô kiệt, thì có thể không ngừng cuồn cuộn chế tạo cùng sử dụng, phải chia ra một ít, mặc dù có chút tiêu hao đấu khí, bất qua đối với cách thức vẹn toàn cả đôi bên như vậy, hắn đã cực kỳ thỏa mãn rồi. Bất quả việc triệu hồi ra Vẫn Lạc Tâm Viêm có nhiều hạn chế, nếu như đấu khí trộn lẫn trong đó tiêu tán, hỏa diễm sẽ tự động tiêu thất. Đột nhiên nhớ tới một điểm, Tiêu Viêm không khỏi có chút chần chờ nói: vật chứa kia là do viện trưởng đại nhân tự mình chế tạo, mấy vấn đề này ngươi không cần phải lo lắng, thế nhưng vật chứa này chỉ có tác dụng trì hoãn, cho nên có thể sau đó ngươi thỉnh thoảng phải tới nội viện bổ sung hỏa diễm. Tô Thiên trầm ngân nói: thỉnh thoảng tới nội viện? Nào, Tiêu Viêm cười khổ nói, cái thỉnh thoảng này có thời gian cố định không? Ta ngày sau khi ly khai nội viện, chung quy không thể cứ cách nửa tháng một tháng quay về một chuyến như vậy. Cái này còn chưa biết chắc được, bất quá ta nghĩ chỉ cần ngươi lưu lại đủ hỏa diễm cho chúng ta bảo tồn, chống đỡ được khoảng 2 năm hẳn không phải là vấn đề. Tô Thiên suy tư một chút, nói: vậy là tốt rồi. Thở dài một hơi, Tiêu Viêm cười gật đầu: được rồi, cứ theo lời đại trưởng lão đi. Ai, tiện nghi cho tiểu tử ngươi, không nghĩ tới Hàn Phong kia tốn công vậy mà cũng không được gì, lại là bị ngươi nhẹ nhàng như vậy đoạt được, nội viện bọn ta khổ cực thủ hộ nhiều năm như vậy, lại là bị tiểu tử ngươi cướp lấy. Tô Thiên đảo cặp mắt trắng dã, thanh âm nói ra có hơi chút ghen tị, Vẫn Lạc Tâm Viêm hiệu quả như thế nào, hắn tự nhiên rất rõ ràng, Tiêu Viêm mang nó đi luyện hóa, ngày sau, tốc độ tu luyện vốn đã kinh khủng kia, sợ là lại còn tăng vọt thêm nhiều, sức dụ hoặc này, đối với bất luận kẻ nào, đều là cực kỳ to lớn. Tiêu Viêm cười mỉa một tiếng, chợt nhíu mày, chậm rãi nói: Hàn Phong kia hiện giờ đang ở Hắc Sắc vực sao? Tô Thiên độ mắt hư mị, nhàn nhạt lạnh lạnh tiềm lược qua, năm đó Hàn Phong kêu gọi rất nhiều cường giả tập kích nội viện, việc này đến giờ hắn vẫn còn ghi tạc trong lòng. Ha ha, tốt quá, có một số việc cũng nên tìm hắn giải quyết dứt điểm một chút. Tiêu Viêm 10 ngón tay đan vào nhau, mỉm cười nói, dáng tươi cười, lộ ra nhẹ nhẹ sát khí, năm đó bị tên kia đánh, may tránh được một kiếp, hiện giờ hắn có thể lần thứ 2 sống lại, từ chỗ nham tương lãnh thổ chết tiệt kia đi ra, việc đầu tiên, tự nhiên là muốn kiếm vị sư huynh này giải quyết, không thì làm sao ăn nói với Dược lão còn đang ngủ say. Tuy rằng hiện tại ngươi thực lực đại tăng, nhưng một đối một, sợ là có chút trắc trở. Tô Thiên lắc đầu, trầm ngâm nói, Hàn Phong tại Hắc Sắc vực thành lập một cái Hắc Minh, không ít thế lực không kém đều gia nhập vào đó. Hiện giờ, Hắc Minh, cường giả tập hợp, ngay cả ta cũng phải đau đầu không ít, thời gian 2 năm người biến mất, nội viện có xuất động vài lần đi tìm ra hỏa này gây phiền phức, bất quá phần lớn đều bị Hắc Minh cản về. Hắc Minh, nhíu mày, Tiêu Viêm ngón tay nhẹ nhàng gõ mặt bàn, một lát sau, mới nhẹ giọng nói, vậy, đại trưởng lão còn muốn mang hắn về sao? Trong mắt hiện lên một đạo hung quang, Tô Thiên tàn bạo nói, thế nào lại không muốn, danh tiếng nội viện không thể nào ở trong tay ta hạ thấp được, nếu không thì, ngày sau viện trưởng trở về, ta biết hướng hắn khai báo thế nào đây? Ha ha, tốt lắm, đại trưởng lão trước tiên triệu tập nhân thủ đi, 3 ngày sau, đi Hắc Sắc vực. Tiêu Viêm ngón tay ngừng gõ, đứng dậy cười nói, tốt, nếu ngươi đã có hứng thú, nội viện chúng ta cùng ngươi chơi tới bến. Tô Thiên bàn tay vỗ mạnh xuống mặt bàn, có chút cười to như điên, hiện giờ có gia hỏa Tiêu Viêm sức chiến đấu siêu cường gia nhập, nói vậy tất nhiên có thể phá vỡ cục diện giằng co với Hắc Minh suốt 2 năm qua. 3 ngày sau, ta sẽ mang nhân thủ triệu tập đầy đủ hết, lúc đó chính là lúc cùng Hắc Minh giải quyết ân oán triệt để. Tiêu Viêm cười gật đầu, bất quá, làm như nhớ tới cái gì, Tô Thiên hơi nhíu mày, nhìn Tiêu Viêm, nói, trước tiên, ta thấy ngươi tựa hồ nên cùng vị đấu tông cường giả phiền phức kia nhanh chóng giải quyết ân oán đi, không thì, chốc lát đến lúc đại chiến, nàng đi ra đá một cước, ngươi cũng rõ ràng thuộc lực chiến đấu của một vị đấu tông cường giả, nàng nếu là gia nhập vào Hắc Minh, chúng ta cho dù không toàn quân bị diệt, chắc chắn cũng là tổn thất nghiêm trọng. Nàng khẳng định sẽ không gia nhập Hắc Minh. Tiêu Viêm cười cười, nhìn Tô Thiên sắc mặt nghiêm túc, cũng đành nhẹ thở dài một hơi, nói, được rồi, ta trước tiên sẽ giải quyết vấn đề về nàng. Cần chúng ta hỗ trợ không? Tô Thiên chần chờ một hồi, hỏi, ha ha,
yên tâm đi, vấn đề giữa ta và nàng có nhiều người giúp cũng vô dụng. Tiêu Viêm cười khổ một tiếng, hướng về Tô Thiên chắp tay, nói, nếu sự tình đã như vậy, ta cũng phải về trước. Đợi một chút, nhìn Tiêu Viêm xoay người, Tô Thiên trầm ngâm một hồi, chậm rãi nói, ta nghĩ ta phải nói cho ngươi nghe một chút việc. Việc gì? Tiêu Viêm nghi hoặc quay đầu. Nhị ca ngươi là Tiêu Lệ đang ở Hắc Giác vực phải không? Tô Thiên thanh âm vừa nói xong, bỗng nhiên cảm nhận được Tiêu Viêm trước mặt cả người khí thế bỗng bạo động, đôi mắt già nua vô cùng kinh ngạc, ngẩng đầu, nhìn sắc mặt thanh niên trước mắt bỗng nhiên trở nên âm hàn. Nhị ca ta xảy ra chuyện gì? Tiêu Viêm thanh âm lạnh lẽo như băng, không mang chút tình cảm nào. Bây giờ vẫn chưa có gì xảy ra. Tô Thiên đè nén ngạc nhiên trong lòng xuống, khoát tay, nói, sau khi ngươi bị Vẫn Lạc Tâm Viêm kéo xuống lòng đất, ta đã phái người âm thầm theo bảo hộ, trong vòng nửa năm đầu hắn còn an ổn tu luyện, bất quá một năm sau đó, hắn trong một lần bị truy sát phải ẩn vào thâm sơn, lần thứ hai xuất hiện là 2 tháng sau đó, thực lực của hắn đột nhiên cực kỳ quỷ dị tăng vọt tới đấu vương, hắn tại trong thâm sơn xảy ra chuyện gì, ta cũng không rõ ràng lắm. Theo tình báo, hắn hiện tại trong Hắc Giác vực âm thầm sáng lập một tổ chức thần bí, cái tổ chức này trong Hắc Giác vực danh tiếng cũng không kém, bởi vì bọn họ chuyên môn giết người của Hắc Minh, hơn nữa gặp mặt là giết ngay, rất hiển nhiên, đây là nhị ca ngươi muốn báo thù cho ngươi. Tiêu Viêm sắc mặt chậm rãi bình tĩnh lại, yên lặng gật đầu, nhị ca không có việc gì là tốt rồi. Nhưng vừa bình tĩnh lại, Tô Thiên lại nói một câu, khiến cho sắc mặt hắn lại trở nên âm trầm triệt để. Mà nhị ca ngươi bởi vì lâu nay giết người của Hắc Minh, cũng đã khiến cho Hắc Minh tức giận, hiện giờ theo tình báo ta biết, đã có vài thế lực không nhỏ bắt đầu hướng nhị ca ngươi và tổ chức của hắn tiêu trừ, tình huống của hắn hiện tại sợ cũng không được tốt. Hắc Bảo thanh niên khuôn mặt lúc này trở nên âm hàn đáng sợ, thậm chí mơ hồ lộ ra dữ tợn, giọng nói lạnh lẽo, lộ ra sát ý vô cùng. Nhị ca ta hiện giờ đang ở đâu? Từ trong phòng họp đi ra, sắc mặt Tiêu Viêm hơi có chút âm trầm, vừa nhấc đầu liền nhìn thấy Lâm Diễm đang đứng cách đó không xa, trên khuôn mặt âm trầm chậm rãi thu liễm lại một ít, hướng về Lâm Diễm cười cười. Không nghĩ tới ngươi vẫn ở lại nội viện. Tiêu Viêm mỉm cười chậm rãi đi lên, nói, ta ban đầu không phải nói đến sao, sẽ đi theo ngươi tới Gia Mã Đế quốc. Lâm Diễm cười nhún vai, 2 năm thời gian, mà hắn cũng so với trước kia thành thục không ít, nguyên bản xúc động cũng ít đi rất nhiều. Tiêu Viêm ngẩn ra, sắc mặt nhu hòa cười cười, không nghĩ tới Lâm Diễm lại vẫn có thể nhớ kỹ câu nói lúc trước kia, như thế làm cho hắn kinh ngạc rất nhiều và cũng hơi có chút cảm động. Yên tâm, ta sẽ trở về Gia Mã Đế quốc, đến lúc đó nhất định mang theo ngươi. Tiêu Viêm cười nhẹ một tiếng, ánh mắt tại trên người Lâm Diễm dạo qua một vòng, cười nói, 2 năm nay xem ra ngươi cũng có tiến bộ không ít, cũng đột phá đến cấp bậc đấu vương cường giả. Ai, ta làm sao có thể cùng tên biến thái ngươi so với được. Lâm Diễm tự giễu lắc lắc đầu, 2 năm thời gian, cho dù hắn tu luyện thiên phú không kém, mà bây giờ lại chỉ đạt tới tam tinh đấu vương, tốc độ này cùng Tiêu Viêm so sánh, quả thực làm người ta có loại cảm giác tự ti, bất quá hắn cũng không phải không biết, Tiêu Viêm có thể có thực lực mạnh như vậy, trong đó kiên trì chịu khổ so với người bình thường hơn vô số lần. Tiêu Viêm cười cười, cũng không có dây dưa nhiều về vấn đề này. Kế tiếp là ngươi muốn đưa nhị ca ngươi rời khỏi nơi đó phải không? Lâm Diễm cười cười, nói chuyện của nhị ca ngươi, ta cũng biết, bởi vì lúc trước ta cũng bị đại trưởng lão phái đi âm thầm bảo hộ hắn, bất quá sau khi thực lực hắn tăng trưởng, lại phát hiện ra ta, thiếu chút nữa là cùng ta giao thủ. Nhị ca ta thực lực hiện giờ như thế nào? Tiêu Viêm hơi nhíu mày, trong lòng trung quy là có một cảm giác xấu. Rất mạnh, nếu đơn đả độc đấu, ta không phải là đối thủ của hắn, hơn nữa hắn đấu khí là lôi thuộc tính, lực công kích rất mạnh, đấu vương cường giả bình thường, căn bản không có khả năng cùng hắn đối kháng, bất quá ta cuối cùng cảm giác được hơi thở của hắn có điểm cổ quái, nhưng lại không thể nói rõ. Lâm Diễm trầm ngâm một chút, nói, yên lặng một lúc, Tiêu Viêm nhẹ giọng nói, ta trước đi xem, Bản Môn cùng Ngô Hạo bọn họ, sau đó sẽ tiến đến Hắc Giác vực. Lúc này đây, người có lẽ cần mang một số nhân thủ. Lâm Diễm cười cười, nói, theo tin tình báo, lần này mấy thế lực kia tiến đến vây giết nhị ca của ngươi thực lực rất mạnh, trong đó chỉ là đấu vương cường giả có ít nhất 3 người, hơn nữa, còn có một đấu hoàng, mặc dù ngươi hiện giờ thực lực rất mạnh, nhưng chỉ cần đấu hoàng cường giả kia có thể cản ngươi một hồi, sợ rằng 3 gã đấu vương cường giả khác có thể trong khoảng thời gian ngắn đánh chết nhị ca của ngươi. Tiêu Viêm trầm ngâm một hồi, gật gật đầu, sự tình liên quan đến sinh tử nhị ca, hắn tự nhiên sẽ không cậy mạnh, bất quá. Đi đâu triệu tập nhân thủ, trưởng lão nội viện cũng bị đại trưởng lão triệu tập chuẩn bị cùng Hắc Minh đại chiến, sợ là không thể ra tay. Tiêu Viêm có chút khó xử nói, ngươi chẳng lẽ đã quên, Bản Môn, hiện giờ Ngô Hạo cùng Hồ gia đều là đấu linh đỉnh, thậm chí đã bước một chân vào cấp bậc đấu vương cường giả, hơn nữa trừ 2 người bọn họ ra bên trong, Bản Môn, đấu linh đỉnh phong cường giả không dưới 10 người, đây chính là một cỗ lực lượng không kém đâu, huống chi còn có con nhỏ Tử Nghiên kia, Man Lực Vương, còn nữa, ta trong khoảng thời gian này cũng rảnh rỗi nên sẽ giúp ngươi một tay, lực lượng như thế này, đủ để cùng Hắc Giác vực nhất lưu thực lực chống đỡ. Lâm Diễm cười hắc hắc, nói, không nghĩ tới năm đó cái tiểu Bản Môn hiện giờ đã mạnh như vậy, xem ra Ngô Hạo cùng Hồ gia quản lý rất khá. Tiêu Viêm sừng sốt, chợt có chút cảm thán, năm đó tại thời điểm hắn bị Vẫn Lạc Tâm Viêm kéo vào lòng đất, bên trong Bản Môn đấu linh đỉnh tựa hồ không có người nào, mà hiện giờ lại có tới 4 người. Là nội viện cực mạnh thế lực, có điểm ấy cũng không tính là quá, đương nhiên, Bản Môn có thể có thực lực như hôm nay, ảnh hưởng của ngươi cùng Huân Nhi chính là không ai bằng.
Lâm Diễm cười cười, nói, lấy danh vọng hiện tại của ngươi ở trong bàn môn, chỉ cần ngươi vung tay lên, sợ ít nhất hơn 100 người tràn ngập nhiệt huyết cùng với ngươi phóng đi hắc sắc vực cứu người ở trong lòng bọn họ chính là một loại thần tồn tại. Tiêu Viêm lắc đầu, trong 2 năm nay hắn gần như hoàn toàn mất tích, danh vọng còn được như vậy thật sự là có chút kinh ngạc. Đúng rồi, bên trong thế lực đi vây giết nhị ca của ngươi, có một vị lão oan gia của ngươi, là đấu hoàng cường giả huyết tông, cũng chính là tên Phạm Lao năm đó. Lâm Diễm làm như đột nhiên nhớ lại cái gì, nói. Phạm Lao. Tiêu Viêm khóe miệng chậm rãi hiện lên một tia cười lạnh, nói, vừa lúc, năm đó để cho hắn may mắn chạy thoát, lần này để xem hắn còn vận may như vậy không. Một khi đã như vậy, vậy ngươi hiện tại mang ta đi một chuyến xem, bàn môn, việc này không thể kéo dài, bằng không chậm thì có thể sinh biến. Bàn môn, bên trong đại sảnh, từng đạo ánh mắt tràn ngập một loại cuồng nhiệt tôn sùng chăm chú nhìn chằm chằm vị hắc bào thanh niên có vẻ mặt mỉm cười, một ít là lão thành viên bàn môn năm đó, lại kích động tột đỉnh. Chư vị, hắn hiện tại cần nhân thủ, mọi người nếu tự nhận đủ điều kiện, hơn nữa có gan theo chúng ta xông vào hắc sắc vực một lần, như vậy liền đứng ra đi. Ngô Hạo nhìn đại sảnh đông nghìn nghịt, cười nói, những bước chân chỉnh tề ở trong đại sảnh ầm ầm vang lên, gần mấy chục đạo thân ảnh sắc mặt kích động bước lên phía trước. Nhìn mấy cái bên kia không chút chậm trễ nghi ngay lập tức tễ thân mà ra người ảnh, cho dù là lấy Tiêu Viêm định lực, trong lòng cũng nhịn không được thoáng có chút xúc động, một loại tình cảm vui mừng từ trong lòng dâng lên. 14 người đấu linh đỉnh, những người khác đều là đấu linh cấp bậc cường giả, như thế nào? Đủ chưa? Tự nhiên nhìn thoáng qua đám người đứng ra kia, quay đầu hướng về phía Tiêu Viêm hỏi. Vậy là đủ rồi. Tiêu Viêm cười gật đầu, vỗ đầu Tự Nhiên, cười nói, 2 năm không gặp, tiểu nha đầu vẫn không lớn lên, ha ha, yên tâm, ta sẽ giúp ngươi luyện chế một quả hóa hình đan chân chính, đến lúc đó ngươi liền có thể tự nhiên biến ảo thân hình. Vốn nghe được câu trước Tự Nhiên còn có chút không vui, sau khi nghe nửa câu sau khuôn mặt nhỏ nhắn nhất thời trở nên sung sướng, mặc dù 2 năm thời gian không thể ngăn cản nàng thực lực tăng trưởng, nhưng thủy chung vẫn duy trì hình thể tiểu cô nương, vấn đề này làm cho nàng có chút buồn rầu. Tất nhiên là phải vậy rồi, người mất tích 2 năm, làm cho ta 2 năm nay phải nhai dược liệu khó ăn, người nhất định phải bồi thường cho ta. Tiểu nha đầu ra vẻ lão thành vỗ cánh tay Tiêu Viêm, bên trong con ngươi lộ vẻ ý cười đáng yêu. Tiêu Viêm cười, ngẩng đầu nhìn bóng người vẻ mặt kích động cuồng nhiệt đứng đầy đại sảnh, cười nói nữa sẽ là dư thừa, nên Tiêu Viêm ta cũng không nói nhiều nữa, xong chuyện trở về, ta nhất định sẽ mời mọi người uống rượu. Nghe được Tiêu Viêm nói lời này, trong đại sảnh mọi người khóe miệng nở nụ cười, mặc dù người trước mất tích 2 năm, mà danh vọng kia càng theo thời gian kia càng tăng cao, thậm chí, hiện giờ chỉ cần nghĩ đến thủ lĩnh chân chính bản môn lại lần nữa xuất hiện, bọn họ sẽ cả người tràn ngập chiến lực. Đi, ánh mắt nhìn chung quanh đại sảnh, một lát sau, Tiêu Viêm đột nhiên vung tay lên, dẫn đầu bước ra ngoài. Sau đó, rất nhiều người vẻ mặt cuồng nhiệt theo sát. Quy mô người lớn như thế hành tẩu tại trong nội viện, tự nhiên khiến cho hành động không nhỏ, đợi đến khi ánh mắt mọi người nhìn thấy người đầu lĩnh hắc bào thanh niên, không ít người đều lớn tiếng kinh hô, hiển nhiên, thân phận người đó đã bị nhìn ra. Cũng không để ý tới ánh mắt chung quanh của mấy cái tên kia, đoàn người Tiêu Viêm thẳng đến nội viện cửa khẩu, xuyên qua rừng rậm, nhìn thấy không gian đại môn đã được che giấu đã sớm mở ra, tại bên ngoài, từng đợt tiếng gầm của sư thú không ngừng vang lên. Bên ngoài đã có hơn 10 đầu sư thú đang chờ đợi, chúng nó sẽ chờ các ngươi bay thẳng đến mục tiêu. Ngay tại lúc Tiêu Viêm hơi có chút kinh ngạc, Lâm Diễm thân hình đột nhiên thoáng hiện ra, hướng về phía mọi người cười nói, những cái này đều là do đại trưởng lão cho chuẩn bị chúng ta. Tiêu Viêm ngẩn ra, xem ra Tô Thiên cũng biết việc mình triệu tập nhân thủ a, nguyên bản dựa theo quy củ nội viện, việc tư nhân không thể vận dụng người nội viện để giải quyết, bất quá xem ý tứ của Tô Thiên, rõ ràng là không phản đối, ngược lại còn giúp bọn hắn một phen. Hảo ý của đại trưởng lão, khi Tiêu Viêm trở về sẽ đến cảm tạ. Tiêu Viêm hướng về phía nội viện cười chắp tay, chợt bàn tay vung lên, quát khẽ nói, đi. Tiếng quát hạ xuống, những thân ảnh thoáng chốc hiện lên, cuối cùng biến mất tại màu bạc năng lượng ở ngoài đại môn kia. Ngay tại lúc Tiêu Viêm đám người biến mất, màu bạc đại môn hơi hơi dập dờn bồng bềnh, chợt chậm rãi trở thành nhạt dần, cuối cùng hoàn toàn tiêu thất. Ở chỗ sâu bên trong nội viện, tại trên một lầu các, Tô Thiên hai tay chắp sau lưng, ánh mắt nhìn về phương hướng đi ra ngoài nội viện, một lát sau, nhẹ giọng nói, bọn họ đã đi rồi. Đại trưởng lão, ngài cho Tiêu Viêm mang đệ tử nội viện đi hắc giác vực, có phải hay không có chút? Tại phía sau Tô Thiên, một gã trưởng lão có chút chần chờ nói. Ha ha, yên tâm đi, lấy thực lực Tiêu Viêm, hẳn là sẽ không xuất hiện thương vong, hơn nữa, đệ tử nội viện lại có thể trải qua chân chính chém giết sinh tử, đối với bọn họ ưu đãi sẽ không nhỏ. Tô Thiên khoát tay áo, mỉm cười nói, nghe vậy, gã trưởng lão kia chỉ có thể cười khổ gật gật đầu, tại hắc giác vực toàn là hạng giết người không chớp mắt a. Người đi thông báo nội viện trưởng lão, 3 ngày sau, chuẩn bị tập kết, lúc này đây, nhất định phải đem Hắc Minh đánh tan hoàn toàn. Trong mắt lão hàn quang sắc bén xẹt qua, Tô Thiên vung tay lên, lạnh giọng nói, vâng. Nghe được lời này, vị trưởng lão kia cũng ngẩn ra, chợt trầm giọng xác nhận, thân hình chớp động, ngay lập tức lặng lẽ thối lui ra khỏi phòng. Trong phòng lại chậm rãi im lặng, Tô Thiên ánh mắt lóe ra, một lát sau, nắm tay đột nhiên nắm chặt, thanh âm dày đặc trong phòng bồi hồi không tiêu tan. Ân oán vốn có, lần này liền hoàn toàn giải quyết đi. Bầu trời phía trên mênh mông, mơ hồ có 10 mấy điểm đen thật nhỏ xuất hiện, một lát sau, điểm đen lớn lên từ từ,
cuối cùng hóa thành hơn 10 con sư thú gào thét mà qua. Tại trên con sư thú dẫn đầu, còn người Tiêu Viêm híp lại nhìn về chân trời xa xôi phía dưới, nghiêng đầu hướng về Ngô Hạo bên cạnh hỏi, chúng ta hiện tại đã tiến nhập vào khu vực của Hắc Giáp chưa? Ngô Hạo gật đầu, từ nạp giới lấy ra một quyển địa đồ, chậm rãi mở ra, lấy tay chỉ vào miền đất nào đó, nói theo như tin tình báo, Hắc Minh, thế lực đối diện với nơi này, nói vậy nhị ca ngươi Tiêu Lệ cũng có thể ở chỗ này, dựa theo tốc độ của chúng ta, sáng sớm ngày mai là có thể đến. Tiêu Viêm khẽ gật đầu, mang tâm tư có chút cấp thiết lắng lại, ngồi xếp bằng trên lưng sư thú rộng mở, nhắm mắt dưỡng thần. Bởi vì có sư thú cực kỳ am hiểu phi hành đường xa thay cho đi bộ, bởi vậy bọn người Tiêu Viêm cũng miễn được nỗi mệt nhọc tàu xe phiền phức đến từ Hắc Giáp vực, bởi vậy gần thời gian một đêm, liền từ từ tiếp cận mục đích. Mà nếu đổi lại đi đường bộ, cho dù thuận lợi ven đường, không có 4-5 ngày thời gian, quyết không có khả năng đến nơi này. Đứng ở đỉnh đầu sư thú, ánh mắt Tiêu Viêm ngắm sương mù dày đặc nhàn nhạt bao phủ ở dãy núi xa xa, càng thêm tiếp cận, sự bất an trong lòng càng thêm đậm, có chút đứng ngồi không yên, vài phần chung sau, rốt cục không nhịn được tâm tình trong lòng, quay đầu hướng về bọn người Lâm Diễm Ngô Hạo nói, ta đi trước, các ngươi mau chóng đuổi theo tới. Nghe được Tiêu Viêm nói thế, bọn người Ngô Hạo ngẩn ra, nhưng thật ra vẫn chưa khuyên can, lấy thực lực hắn hiện giờ, chỉ sợ trong Hắc Giáp vực cũng không có vài người có thể gây hại cho hắn, hơn nữa Tiêu Viêm cũng không phải là một mao đầu tiểu tử mới ra đời, vô luận là kinh nghiệm chiến đấu hay là những cái khác, đều là xuất sắc, bởi vậy bọn người Ngô Hạo đối với hắn thật ra không có lo lắng bao nhiêu, chỉ là do tập quán dặn nên cẩn thận. Hướng về bọn người Ngô Hạo gật đầu cười, vai Tiêu Viêm run lên, song dực hỏa diễm hoa lệ từ phía sau thân mình hiện ra, có thể do đấu khí trong cơ thể là dị hỏa dung hợp chuyển hóa thành màu bích lục, cho nên ngay cả là song dực thanh sắc hỏa diễm đều là truyền qua màu bích lục. Nhìn giống như là phỉ thúy, cực kỳ huyễn lệ làm cho người cực kỳ hâm mộ. Từ thời điểm Tiêu Viêm song dực xuất hiện, trên khuôn mặt mọi người phía sau sư thú xuất hiện vẻ ước ao, có thể nhìn ra. Bích hỏa song dực nhẹ nhàng rung lên, Tiêu Viêm trực tiếp từ lưng sư thú nhảy xuống, song dực chớp động vài lần, thân hình hóa thành một đạo bóng đen, nhanh chóng tiêu thất trong phạm vi nhìn thấy của mọi người. Xem ra tốc độ của chúng ta cũng phải nhanh hơn, nếu không chờ tới đó, chuyện gì cũng đều bị hắn giải quyết. Nhìn thân ảnh Tiêu Viêm cấp tốc tiêu thất, Ngô Hạo cười cười, bàn tay vung lên, hơn 10 đầu sư thú thú điều chỉnh tề gầm nhẹ, thân hình thật lớn thuận gió thiểm lược ra. Nơi này là một chỗ địa hình có chút phức tạp, dãy núi dài đất, chung quanh đại thụ rậm rạp giống như cột trống trời xuyên thẳng mây xanh, cũng khiến ánh dương quang khó có thể chiếu vào, dẫn đến trong dãy núi, tia sáng có chút âm u. Tại nơi thâm sơn nào đó, một hàng rào rộng rãi đứng vững dưới sự che lấp của đại thụ xanh tươi, giống như đại thụ che giấu, có thể thấy nơi này có chút bí ẩn, nếu không cố tình tỉ mỉ tìm kiếm thì khó có thể phát hiện. Toàn bộ hàng rào có chút an tĩnh, bất quá nhân ảnh lui tới lại là không ít, những hắc ảnh đặt chân không tiếng động, vội vã tiềm lược trên đường mà qua, toàn bộ hàng rào đầy dẫy một bầu không khí khẩn trương, nhưng lại không chút nào phát hiện hoảng loạn. Tại trên đài cao chỗ trung tâm hàng rào, một nhân ảnh mang hắc bào đứng sừng sững cao ngất, từ thân thể lại phát tán ra khí tức máu tanh nồng nặc, cho dù là cách thật xa, đều có thể ngửi thấy rõ ràng, bất qua đối với 100 hắc ảnh nhân dưới đài cao lại là giống như không ngửi thấy. An tĩnh chỉnh tề đứng thẳng toàn bộ ở giữa sân, ngoại trừ tiếng gió nhẹ thổi qua hắc y phát tạo âm hưởng ào ào, ngoài ra chỉ có tiếng bước chân rất nhỏ. Bầu không khí an tĩnh, đột nhiên có một đạo bóng đen từ xa xa bay tới, cuối cùng xuất hiện dưới đài cao, quỳ một gối xuống, thanh âm trầm thấp báo cáo nói, thủ lĩnh, căn cứ theo điều tra, chỗ chạm gác ngầm của chúng ta tại trong rừng rậm 7-8 chỗ đều đã bị người âm thầm nhổ, từ xem xét một ít vết tích xuất hiện trong rừng rậm, tung tích chúng ta tựa hồ đã bị phát hiện, nơi này hiện giờ đã không hề an toàn. Hắc Minh rốt cục động thủ đối với chúng ta sao? Trên đài cao, thanh âm đạm mạc của hắc bào nhân chậm rãi ngẩng đầu lên, ánh nắng soi sáng trừ khuôn mặt mang tuổi tác còn trẻ thẩm thấu tử khí, nhìn dáng dấp, đó là nhị ca Tiêu Viêm, Tiêu Lệ. Lần này người bao vây chúng ta có bao nhiêu? Tuy rằng nghe được tin tức khiến kẻ khác bất an, trên khuôn mặt Tiêu Lệ vẫn như cũ không có chút động dung, con mắt không hề có tình cảm quét nhìn các hắc ảnh nhân phía dưới, nhàn nhạt nói: chỉ ít không dưới 200 người, mỗi người thực lực đều là không kém, hơn nữa trong đó phối hợp cũng có chút ăn ý. Hắc ảnh nhân không chút do dự hồi báo nói: đầu lĩnh chính là ai? Vẫn chưa từng gặp qua, bất quá tham gia bao vây chúng ta phát hiện có thế lực người của huyết tông, kết quả xấu nhất hẳn đầu lĩnh là huyết tông tông chủ Phạm Lao. Phạm Lao sao? Tiêu Lệ ánh mắt mông lung, một lát sau, khóe miệng Tiêu Lệ nhe răng cười gần ác độc, tựa hồ tam đệ cùng cái lão bất tử này có ân oán không nhỏ đây sao? Trước đây tham gia tập kích nội viện cường giả, người này cũng đứng đầu trong danh sách. Dù sao thời gian cũng không nhiều, như vậy hôm nay, liền liều mạng này, làm cho hắn chôn cùng tam đệ ta đi thôi. Tiêu Lệ nở một nụ cười âm trầm, chợt huy nhẹ bàn tay, thanh âm đạm mạc vang vọng toàn trường, thư sát đội, ấn nút tiến nhập xâm lâm, vừa chiến vừa lùi, dùng hết khả năng tiêu hao sức chiến đấu bọn họ, nhớ kỹ, cho dù chết, cũng phải kéo theo một cái đệm lưng, bằng không, cái chết kia cũng không đáng. Vâng. Dưới đài gần một nửa người, bỗng nhiên cùng đáp ứng lên, chợt thân hình chớp động, một bóng như chớp xuyên qua rừng cây, cuối cùng nhảy ra hàng rào, tiêu thất trong xâm lâm mênh mông. Đối với kết cục tựa hồ là phải chết, bọn họ không có nửa câu nói nghi vấn, bởi vì có thể tiến nhập vào trong thư sát đội, đối với ngôn ngữ của Tiêu Lệ có người nghi ngờ, sớm đã thành bị triệt để thanh trừ, có thể lưu lại, hầu như toàn bộ đều mang tâm, thậm chí linh hồn đều giao cho Tiêu Lệ. Những người khác phòng ngự hàng rào, toàn lực đề phòng. Vâng.
Những người còn dư cũng chỉnh tề đáp, cuối cùng thân hình tiềm lược, thoáng tiến vào góc âm u khắp nơi trong hàng rào, trong tay phải trang bị chùy thủ đen kịt sắc bén, chậm rãi tỏa ra hàn mang. Ánh mắt lạnh lùng nhìn hắc ảnh Tiêu Thất, Tiêu Lệ chậm rãi nhắm mắt lại, tử khí nhàn nhạt lượn lờ quanh thân, giống như tử thần. Tam đệ, chờ nhị ca kéo người chịu tội thay xuống dưới. Rừng rậm xanh tươi, tại thời điểm sáng sớm, lại bỗng nhiên bộc phát ra vô số tiếng kêu thê lương thảm thiết, tiếng kêu thảm thiết quanh quẩn trong núi non, khiến toàn thân dùng mình ớn lạnh. Trong xâm lâm âm u, vô số nhân ảnh đầy sát khí tiềm lược tiến vào, vừa hướng về mục tiêu mà bước đi rất nhanh, trong bóng râm rừng rậm, từng đạo bóng đen, mang theo đao mang sắc bén chợt hiện, mang theo vết cắt kim loại rất nhỏ trên thân thể cùng tiên huyết vung vẩy ra. Tuy rằng thình lình xảy ra ám sát khiến chi bộ đội tổn thất không nhỏ, bất quá những người này rõ ràng có kinh nghiệm chiến đấu phong phú, bởi vậy nội trong thời gian ngắn, bằng vào ưu thế nhân số, ổn định được tình thế. Sau đó, song phương giao phong vô cùng thê thảm thảm liệt. Trong sơn trại, hai mắt Tiêu Lệ nhắm chặt, bỗng nhiên mở ra, nhìn hơn 10 đạo hắc ảnh tự mình bay trở ra từ rừng rậm, những hắc ảnh này tìm lại rất nhanh trở lại trong trại, cuối cùng đều dưới đài cao, quỳ một gối xuống. Đầu lĩnh, thư sát đội thương vong quá nửa, nhưng đối phương tử thương cũng nhiều hơn chúng ta gấp bội, bất quá đội ngũ lần này đến đây bao vây DAONS trại, toàn bộ đều là tinh anh của mấy thế lực lớn, lại có 3 gã đấu vương cùng 1 gã đấu hoàng hiệp trợ. Chúng ta ám sát, vẫn chưa tạo hiệu quả quá lớn. Thanh âm âm trầm từ một gã hắc ảnh trong miệng phía dưới truyền ra. Khuôn mặt Tiêu Lệ vẫn đạm mạc như cũ, gần như chỉ là khẽ gật đầu. Dựa theo thế tiến công bọn họ, tối đa 10 phút nữa sẽ đến ngoài trại. Phân tán đi, chuẩn bị cùng Phạm Lao đến liều mạng đánh một trận. Tiêu Lệ cầm hơi dương lên, nhàn nhạt nói. Tuy rằng tới cùng Tiêu Lệ vẫn chưa nói lời rút lui, bất quá những hắc ảnh này giống như đầu gỗ lại không ai nói một lời, toàn bộ đều chấp hành hoàn toàn dựa theo mệnh lệnh của hắn. Nhìn nhân ảnh phân tán ra, ánh mắt Tiêu Lệ khẽ nâng, nhìn chỗ xâm lâm xa xôi, khuôn mặt dâng lên vẻ điên cuồng dữ tợn. Cục diện chân thực, so với vị hắc ảnh nhân đưa tin còn muốn không ổn, ngay 5 phút đồng hồ qua đi không lâu sau, trong rừng rậm liền có thêm những thân ảnh xuất hiện, cuối cùng liên tiếp tiềm lược ra không ngừng, ngắn ngủi thời gian vài phần chung, toàn bộ sơn trại đã bị vây chật như nêm cối. Ngươi là tên quái nào? Ngay cả tên cũng không có, là thủ lĩnh tổ chức sao? Giữa không trung sơn trại, một đạo âm thanh cười nhạt đột nhiên vang lên, Tiêu Lệ ngẩng đầu, chỉ thấy trên bầu trời, 4 đạo thân ảnh treo trên bầu trời mà đứng, khí thế khổng lồ, mang toàn bộ hàng rào đều bao phủ trong đó, mà một người đứng phía trước, năm đó thiếu chút nữa chết ở trong tay Tiêu Viêm, Huyết Tông tông chủ, Phạm Lao. Ánh mắt Tiêu Lệ lạnh lạnh nhìn Phạm Lao trên bầu trời, lại chưa trả lời, một cây trường thương đen kịt thoáng hiện ra, mang theo ngân sắc đấu khí hùng hồn, âm hưởng vang như tiếng sấm động, đều đặn từ từ tiến vào. Nhàn nhạt nhìn Tiêu Lệ chuẩn bị thề sống chết chống lại, khóe miệng Phạm Lao hiện lên vẻ khinh thường, bàn tay vung lên, giết hắn. Nghe được Phạm Lao mệnh lệnh, 3 gã đấu vương cường giả phía sau hung quang giả trong mắt nhất thời hiện lên, quát khẽ một tiếng, 3 đạo thân ảnh xen lẫn khí thế hùng hồn, giống như vẫn thạch, từ bầu trời bạo lược xuống, dưới 3 gã đấu vương cường giả liên thủ, ngay cả không khí đều phát ra âm hưởng. Sắc mặt dữ tợn nhìn 3 đạo thân ảnh bạo lược mà đến, bàn tay Tiêu Lệ cầm trường thương nhất thời nắm chặt lại, một gã đấu vương hắn không có chút kiêng kỵ nào, 2 gã đấu vương có thể sẽ rơi vào quần đấu, 3 gã mà nói, chỉ sợ hắn sẽ trực tiếp rơi vào hạ phong. Bất quá, ngay cả như vậy, hắn vẫn như cũ không có chút lùi bước, thời gian còn thừa vốn không dài, ngay cả mệnh hắn cũng không lo lắng, còn có gì sợ. Chết đi, trong miệng 3 gã đấu vương cường giả chợt quát ra chói tai, rõ ràng 3 người phối hợp có chút ăn ý, hơn nữa cũng đều là loại người có thủ đoạn độc ác, bởi vậy vừa ra tay, liền liên thủ ra đòn nghiêm trọng, 3 đạo đấu khí cường hãn xẹt qua bầu trời, cuối cùng quấn vào nhau, giống một cái tam giác chùy điên cuồng xoay tròn, hướng về Tiêu Lệ bạo bắn. Chỉ là đấu vương, cũng dám đắc tội, Hắc Minh không biết tự lượng sức mình. Nhìn 3 đạo công kích hùng hồn hướng về Tiêu Lệ có vẻ nhỏ bé phía dưới, khóe miệng Phạm Lao hiện lên vẻ âm lãnh nói. Ánh mắt dữ tợn nhìn hung hãn công kích bạo lực mà đến, trường thương Tiêu Lệ run lên, ngân sắc quang mang đại chấn, tại mũi thương nổi lên tiếng sấm, trong nháy mắt một đạo điện xà đấu khí ngân sắc bỗng nhiên bạo bắn ra, cuối cùng cùng 3 đạo công kích mãnh liệt oanh kích vào một chỗ. Thình thịch, tiếng nổ lớn vang lên giữa không trung, năng lượng ba động hung hãn khuếch tán giữa không trung, tại cổ kình phong khuếch tán, Tiêu Lệ cùng 3 gã đấu vương cường giả đều là bị chấn lui lại mấy bước, bất quá hiển nhiên, Tiêu Lệ bị tổn thất nhiều hơn, nghe yết hầu truyền ra âm thanh trầm thấp, tựa hồ tại chính diện đối chọi bị thương nhẹ. Trên bầu trời, nhìn bị 3 gã đấu vương cường giả công kích vẫn còn đứng vững, đồng thời Tiêu Lệ thương tổn không quá mức rõ ràng, sắc mặt Phạm Lao nhất thời âm trầm rất nhiều, ánh mắt âm độc nhìn Tiêu Lệ lui vài chục bước, thân hình đột nhiên run lên, chợt tiêu thất. Trên mặt đất, Tiêu Lệ vừa ổn định thân hình còn không kịp hồi khí, sắc mặt đột nhiên biến đổi, chợt song trường theo quán tính hướng về phía trước người hung hăng đánh ra. Ngay trong chốc lát bàn tay Tiêu Lệ đánh ra, thân ảnh Phạm Lao quỷ dị hiện lên, một tiếng cười âm hiểm, song trường nhăn nheo cùng bàn tay trắng kiện Tiêu Lệ rắn chắc va chạm, nhất thời, kình khí kinh khủng bạo dũng mãnh ra. Tiêu Lệ tuy rằng mạnh mẽ, có thể cùng bậc này đấu hoàng cường giả Phạm Lao, nhưng lại vẫn như cũ có sự chênh lệch cực lớn, như vậy ngạnh tiếp, tự nhiên tôi có hại đối với hắn, bởi vậy, lập tức phun ra một ngụm tiên huyết, hai chân chấm mặt đất cấp tốc lui lại, cuối cùng đánh vào phía trên một khối đá sau lưng, kình lực còn dư khiến cho tảng đá to phía sau hiện lên vô số vết nứt, mắt thấy gần nứt toát ra. Ánh mắt âm trầm nhìn Tiêu Lệ hộc máu thụ thương,
Phạm Lao cười lạnh một tiếng, lại là không để cho hắn thời gian khôi phục chút nào, bàn tay nắm chặt, nhất thời đem huyết mâu ngưng tụ ra, cánh tay chợt run lên, huyết mâu xen lẫn hôi khí tanh hôi, giống như thiểm điện hướng về cơ thể Tiêu Lệ đang trì trệ. Dám giết người huyết tông ta, hôm nay trước liền chặt ngươi tứ chi, nuôi dưỡng thành huyết nô. Bởi trong cơ thể xuất hiện đấu khí có chút trì trệ, khiến lúc này Tiêu Lệ chỉ có thể mắt mở trừng trừng nhìn huyết mâu hướng về chính mình bạo bắn mà đến, không có chút năng lực né tránh. Tam đệ, nhị ca vô năng, ngay cả một cái đệm lưng cũng không có thể thay người kéo xuống. Nhìn trong mắt huyết mâu cấp tốc phóng lớn, khóe miệng Tiêu Lệ chậm rãi hiện lên vẻ cay đắng, lặng yên nhắm lại đôi mắt, trong lòng thở dài nói, thật là trời muốn diệt Tiêu gia ta. Ngay lúc huyết mâu gần đánh trúng Tiêu Lệ, đột nhiên có tiếng sấm rất nhỏ vang vọng tại bầu trời, khuôn mặt Phạm Lao bỗng nhiên biến sắc, một đạo lục sắc tường lửa đột ngột hiện lên trước mặt Tiêu Lệ, mà huyết mâu kia vừa tiếp xúc với tường lửa, giống như tuyết băng gặp dầu nóng, cấp tốc tan biến. Là ai? Hắc Minh, hành sự, không nên xen vào việc của người khác. Sắc mặt âm trầm nhìn bích lục hỏa diễm đột nhiên xuất hiện, Phạm Lao ngẩng đầu lớn tiếng quát dẹp đường. Phạm tông chủ, 2 năm không thấy, thật là càng ngày càng uy phong, năm đó cho ngươi may mắn chạy thoát, không biết ngày hôm nay, ngươi còn có thể có vận may như vậy sao? Tiếng cười nhàn nhạt chậm rãi vang lên phía chân trời, chợt một đạo hắc bào nhân ảnh, trong từng đạo ánh mắt kinh hãi, quỷ dị hiện trên bầu trời.